Chào cả nhà, hôm nay mình sẽ trồng cây sang chậu cho sang đá chuỗi ngọc. Thì mình mấy cái cây 3 chậu này á, mình sẽ đem trồng vô một chậu lớn. Cái này mình cũng mới vừa mua cả nhà, chỉ có một đồng một chậu thôi á.